Khoảng 10 giờ sáng, bầu trời trong xanh, mặt trời đã lên cao, phủ xuống toàn cảnh bãi chèm một lớp nắng vàng như mật. Khu vực này của bán đảo Sơn Trà còn rất hoang sơ, không hàng quán, không người qua lại, chỉ có núi rừng chen sát bên vai đường, và biển sâu lấp lánh ánh bạc phía dưới vách đá dựng đứng. Tiếng sóng vỗ mạnh, từng đợt vỡ hòa vào bờ đá, vọng lên rõ ràng từ bên dưới. Gió biển thổi mạnh, làm rung rinh cả những tán cây rừng già rợp bóng phía trên đầu. Đường nhựa sạch bong, uốn lượn như một dải lụa mềm vắt qua sườn núi. Mỗi bước chân như thấm vào không gian tĩnh lặng, chỉ còn tiếng giày chạm đất, tiếng gió, tiếng sóng, và mùi mặn mòi đặc trưng của biển Sơn Trà. Đi bộ về trung tâm thành phố Đà Nẵng theo con đường Hoàng Sa ven núi Sơn Trà. Xe máy và ô tô thỉnh thoảng chạy vụt qua, để lại vệt gió và âm thanh mơ hồ phía sau. Có những khoảnh khắc cả con đường như chìm trong tĩnh lặng, chỉ còn tiếng bước chân, tiếng gió lùa qua kẽ lá, và tiếng sóng biển xa xa như thủ thỉ. Xa xa về hướng Tây, những tòa nhà cao tầng ở trung tâm Đà Nẵng thấp thoáng phía chân trời. Thành phố vẫn còn xa, nhưng sự chuyển mình dần hiện hữu. Không gian dường như thuộc về thiên nhiên, bên tay trái người quay là biển xanh và sâu hun hút. Ánh nắng chiếu nghiêng qua các tán cây, tạo thành những mảng sáng tối lấp lánh trên mặt đường. Gió tạt ngang mạnh hơn, mang theo tiếng ào ào của rừng cây. Mùi nhựa cây, mùi đất ẩm, mùi muối biển, tất cả hòa trộn lại thành một thứ hương nồng nàn đặc trưng của Sơn Trà vào sáng muộn.
Một đoạn cua mở ra, cảnh quan thay đổi. Đồi thấp dần, rừng thưa hơn. Những chiếc ô tô du lịch cỡ lớn, vài chiếc xe máy qua lại, áo khoác chống nắng kín mít. Nhịp sống bắt đầu len lỏi. Từ nơi hoang sơ, giờ đây đã thấy thấp thoáng âm thanh máy móc, mùi khói xe. Trên bầu trời, người chơi dù lượn ở sơn trà đang thả hồn theo mây theo gió. Ánh nắng mỗi lúc một gắt, mặt đường Hoàng Sa giờ đây phả hơi nóng lên từ nhựa đen. Dưới chân, hầu như không có bóng mát nào, cái nắng nhiệt đới đặc trưng của Đà Nẵng giữa cuối tháng 7. Trên vai áo, những giọt mồ hôi bắt đầu thấm ướt, mồ hôi hòa quyện với hơi gió biển tạo nên một cảm giác nhờn rít nhẹ, nhưng cũng rất thực rất sống động. Một hình ảnh rất đẹp, những cậu bé đang rèn luyện thể lực bằng cách đạp xe lên núi Sơn Trà. Và người bộ đi xe máy phía sau kèm cặp, một cậu bé có vẻ đã đuối sức, bố cậu đang ra sức giúp cậu leo đèo. Một hình ảnh thật tuyệt vời phải không? Hình ảnh những người đàn ông tương lai đang được tôi rèn, đó là điều rất cần thiết cho các thế hệ sau, khi mà cuộc sống ngày một phát triển và ấm no hơn, những bạn trẻ thế hệ sau cần có trải nghiệm và rèn luyện.
Bên tay phải của là hồ nhà máy nước Sơn Trà. Hồ xanh ở bán đảo Sơn Trà có năng lực cung cấp từ 5.000 đến 8.000 mét khối nước sinh hoạt ngày đêm. Hồ xanh là hồ nước tự nhiên nằm trên tuyến đường Hoàng Sa, dưới chân bán đảo Sơn Trà, cách trung tâm thành phố Đà Nẵng khoảng 10 km. Hồ xanh đang là điểm đến của nhiều người, hàng chục đôi uyên ương tìm đến mỗi ngày. Và cũng là địa điểm câu cá dành cho người dân địa phương và các du khách. Đã đến ngã ba Hoàng Sa Lê Văn Lương. Ngã ba Hoàng Sa Lê Văn Lương, con phố giao nhau trong một không khí rộn ràng. Phía Hoàng Sa tiếp tục kéo dài về phía Phạm Văn Đồng, nơi thành phố hiện đại và biển du lịch hòa quyện. Phía Lê Văn Lương dẫn về trong lòng Sơn Trà với xóm chài, trường học, chợ nhỏ và những con hẻm bình dị. Kết thúc một hành trình tuyệt đẹp từ núi rừng trở về phố thị Đà Nẵng.